Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao những ký ức buồn như lần chia tay, một ngày cô đơn hay khoảnh khắc bị tổn thương lại thường ám ảnh bạn lâu hơn cả những khoảnh khắc hạnh phúc? Trong khi những ngày vui vẻ, tiếng cười và cảm giác hân hoan lại trôi qua như làn gió nhẹ. Phải chăng bộ não của chúng ta có sự thiên vị cho nỗi buồn? Hay còn có một bí mật nào đó về cách chúng ta lưu giữ ký ức? Trong video hôm nay, kênh Vì Sao sẽ cùng bạn khám phá cách bộ não xử lý ký ức buồn và vui khác nhau ra sao. Vì sao ký ức buồn lại in sâu hơn trong tâm trí? Những ảnh hưởng của cảm xúc tiêu cực đến trí nhớ. Và điều thú vị, làm sao để giải mã tâm trí của chính mình. Mọi thứ bạn từng cảm thấy đều có lý do sâu xa hơn bạn nghĩ. Trước khi tìm hiểu tại sao ký ức buồn thường in đậm hơn, ta cần hiểu một chút về cách bộ não lưu giữ ký ức. Trí nhớ không đơn thuần là việc lưu lại thông tin như trong máy tính. Bộ não con người là một hệ thống sinh học cực kỳ phức tạp. Khi bạn trải qua một sự kiện, các vùng trong não bộ sẽ hoạt động đồng thời để xử lý. Hippocampus, hải mã, lưu giữ chi tiết sự kiện. Amygdala xử lý cảm xúc liên quan. Vỏ não trước trán giúp phân tích và suy luận về sự kiện. Ký ức không phải là thứ được đóng băng mãi mãi. Mỗi lần bạn nhớ lại, bộ não sẽ tái tạo lại trải nghiệm đó như một bộ phim được dựng lại từ nhiều đoạn ghép khác nhau. Vì vậy, ký ức luôn thay đổi một cách tinh vi theo thời gian và cảm xúc. Khi cảm xúc mạnh mẽ, đặc biệt là tiêu cực, amygdala sẽ kích hoạt mạnh, giúp ký ức đó khắc sâu hơn bình thường. Điều này có nghĩa là, khi một sự kiện buồn xảy ra, cảm xúc mạnh khiến nó khó phai mờ, trong khi những sự kiện vui thường trôi nhẹ hơn vì mức độ kích thích cảm xúc không quá cao. Khi nhìn lại lịch sử tiến hóa của con người, bạn sẽ thấy một điều thú vị, tổ tiên chúng ta không cần phải nhớ quá nhiều kỷ niệm vui để tồn tại. Thay vào đó, việc nhớ về những khoảnh khắc nguy hiểm, những trải nghiệm đau đớn hay những lần thất bại lại giúp họ sống sót. Hãy tưởng tượng bạn là một người tiền sử sống cách đây hàng ngàn năm. Bạn từng bị một con sư tử rượt đuổi tại một khu rừng nhất định. Nếu bạn không nhớ cảm giác sợ hãi và sự kiện đó một cách rõ ràng, bạn có thể sẽ quay lại nơi đó lần nữa và cái giá phải trả có thể là mạng sống. Nhưng nếu bạn nhớ sâu sắc cảm giác kinh hoàng, tim đập dồn dập, hơi thở gấp gáp và quyết định chạy trốn, thì bạn sẽ tránh nơi đó mãi mãi. Đây là một ví dụ điển hình của cơ chế gọi là tiêu điểm sinh tồn, survival salience. Những ký ức tiêu cực thường đi kèm với phản ứng cảm xúc mạnh và chính phản ứng này khiến não bộ ưu tiên ghi nhớ sâu hơn, rõ hơn. Ký ức buồn không chỉ là những vết xước cảm xúc mà còn là nguồn dữ liệu quý giá cho bộ não. Khi một ký ức gắn liền với cảm xúc tiêu cực, não sẽ dành nhiều tài nguyên hơn để phân tích nó, chuyện gì đã xảy ra, vì sao ta lại cảm thấy đau và làm sao để không lặp lại điều đó nữa. Đó là cơ chế tiến hóa giúp con người học hỏi và thích nghi. Ví dụ, một lần thất bại trong tình yêu có thể khiến ta suy ngẫm nhiều hơn một lần hẹn hò ngọt ngào. Một lần bị phản bội có thể khiến ta cẩn trọng hơn trong các mối quan hệ sau này. Buồn không phải để khiến ta yếu đuối mà để giúp ta mạnh mẽ hơn. Não bộ ưu tiên ghi nhớ buồn chính vì lý do sinh tồn đó. Một lý do quan trọng khác khiến ký ức buồn dính chặt hơn vào tâm trí chúng ta nằm ở cách bộ não phản ứng với cảm xúc tiêu cực. Khi chúng ta trải qua một biến cố buồn như bị sỉ nhục, thất vọng, mất mát, các vùng não liên quan đến cảm xúc như amygdala, hạch hạnh nhân được kích hoạt rất mạnh. Khoa học thần kinh đã chứng minh amygdala phản ứng mãnh liệt hơn trước những cảm xúc tiêu cực so với tích cực. Điều đó có nghĩa là bộ não chúng ta ghi nhận những cảm xúc đau đớn một cách sâu đậm hơn, giống như một dấu vết khó phai. Những cảm xúc này thường kích hoạt phản ứng chiến hay chạy, fight or flight trong hệ thần kinh, khiến cơ thể căng thẳng, tim đập nhanh, tay chân lạnh. Và tất cả những trạng thái đó giúp củng cố trí nhớ lâu dài. Nói cách khác, nỗi buồn tạo ra hiệu ứng in sâu trong não như một con dao khắc vào đá, trong khi niềm vui chỉ như viết trên cát. Chưa hết, các nghiên cứu cũng chỉ ra rằng, khi con người rơi vào trạng thái tiêu cực, họ thường ngẫm nghĩ, ruminate, nhiều hơn, có nghĩa là chúng ta liên tục nhớ lại, phân tích và gặm nhấm cảm xúc buồn ấy. Việc lặp lại liên tục ký ức này cũng làm tăng độ bền của nó trong trí nhớ. Một ví dụ gần gũi, bạn có thể quên nhanh một bữa tiệc sinh nhật vui vẻ cách đây vài tháng, nhưng có thể nhớ rất rõ cảm giác bị một người bạn thân làm tổn thương 5 năm trước, nhớ ánh mắt họ, câu nói ấy, nơi xảy ra chuyện. Đó không phải vì bạn tiêu cực, mà vì bộ não được lập trình để coi trọng nỗi buồn hơn. Một khía cạnh sâu sắc khác khiến bộ não lưu giữ ký ức buồn tốt hơn là vì tiến hóa đã định hình điều đó để phục vụ cho sự sinh tồn của chúng ta. Hãy tưởng tượng bạn là một con người thời tiền sử. Bạn lang thang trong rừng và bị một loại quả khiến bạn đau bụng dữ dội. Bộ não của bạn sẽ ghi nhớ rất rõ trải nghiệm đó, màu sắc của quả, vị chua gắt, địa điểm bạn tìm thấy nó. Tại sao? Bởi vì nếu bạn quên, bạn có thể ăn lại nó và nguy hiểm đến tính mạng. Tương tự, những trải nghiệm tiêu cực trong xã hội như bị phản bội, bị nhục mạ hay thất bại cũng mang ý nghĩa sinh tồn.
bởi chúng giúp bạn học cách tránh né nguy hiểm, điều chỉnh hành vi và phát triển khả năng đối phó. Khi chúng ta đau khổ vì một thất bại hay nỗi buồn nào đó, bộ não không chỉ ghi lại như một cuốn nhật ký, mà nó còn ân cần cất giữ những ký ức đó ở nơi sâu nhất để lần sau bạn không lặp lại sai lầm. Đó là cách con người học, thích nghi và trở nên khôn ngoan hơn. Và thú vị thay, nhiều nghiên cứu tâm lý học cũng cho thấy khi người ta trải qua nỗi buồn sâu sắc, họ có xu hướng phát triển nhận thức sâu hơn về bản thân và cuộc sống. Đây gọi là post-traumatic growth, sự phát triển sau sang chấn. Những người từng trải qua đau thương có thể trở nên đồng cảm hơn, hiểu chính mình hơn và sống có chiều sâu hơn. Nhưng để đạt được điều đó, bộ não cần ghi lại những gì đã khiến bạn đau đớn một cách chân thực, thậm chí là ám ảnh như thể đó là giá để có sự trưởng thành. Một lý do khác khiến ký ức buồn thường khắc sâu hơn là bởi vì cảm xúc tiêu cực đơn giản là mạnh hơn. Hãy nhớ lại lần bạn được khen ngợi thật nồng nhiệt, cảm giác dễ chịu đó có thể kéo dài vài giờ, có khi vài ngày. Nhưng nếu một ai đó chỉ cần nói một câu làm tổn thương bạn, dù vô tình, có khi bạn nhớ cả đời. Theo nghiên cứu của nhà tâm lý học Roy Baumeister và các đồng nghiệp, cảm xúc tiêu cực có sức ảnh hưởng lớn hơn nhiều so với cảm xúc tích cực, không chỉ về cường độ mà còn về tốc độ lan truyền trong não. Điều này được gọi là negativity bias, thiên kiến tiêu cực. Trong một tình huống đơn giản, nếu hôm nay bạn có 5 trải nghiệm vui và 1 trải nghiệm tiêu cực, bạn có thể sẽ chỉ nhớ mãi chuyện tiêu cực đó. Lý do là vì hệ thống thần kinh của chúng ta luôn ưu tiên phát hiện và xử lý mối đe dọa để sinh tồn. Về mặt tiến hóa, việc nhận ra nguy hiểm nhanh hơn niềm vui giúp tổ tiên chúng ta tránh bị săn mồi hoặc mắc sai lầm chết người. Mặt khác, những cảm xúc như buồn bã, xấu hổ, tội lỗi, lo lắng đều có tác dụng khiến chúng ta tạm thời dừng lại, suy ngẫm và tự điều chỉnh bản thân. Bộ não ghi nhớ những cảm xúc ấy kỹ càng vì chúng có giá trị cảnh báo, là tín hiệu đừng lặp lại điều này nữa. Vì vậy, nỗi buồn dù khó chịu lại đóng vai trò rất tích cực trong việc phát triển nhân cách và khiến những ký ức liên quan bám rất lâu trong tâm trí. Con người có xu hướng ghi nhớ những gì gắn liền với cảm xúc mạnh, đặc biệt là những cảm xúc tiêu cực như buồn bã, đau đớn, tổn thương. Đó là một cơ chế sinh tồn của não bộ. Khi gặp nguy hiểm hoặc trải qua một tình huống tiêu cực, não bạn sẽ ghi lại rất chi tiết để học hỏi và tránh lặp lại sai lầm trong tương lai. Một cuộc chia tay đẫm nước mắt, một lần bị phản bội hay cái chết của người thân yêu. Đó là những sự kiện để lại dấu ấn cảm xúc rất mạnh. Những trải nghiệm này thường đi kèm với sự thay đổi trong nhận thức, khiến chúng được bộ nhớ xử lý và lưu trữ sâu hơn. Tâm lý học gọi hiện tượng này là negativity bias, thành kiến tiêu cực. Con người có xu hướng chú ý, phản ứng và ghi nhớ những thông tin tiêu cực nhiều hơn so với thông tin tích cực. Một nghiên cứu nổi tiếng từ Đại học Ohio cho thấy, một đánh giá tiêu cực sẽ có tác động mạnh hơn đến cảm xúc so với 5 đánh giá tích cực cộng lại. Điều này đúng với cả thông tin hàng ngày và cả ký ức dài hạn. Chúng ta có thể trải qua 10 ngày hạnh phúc, nhưng một ngày buồn sẽ che mờ tất cả. Một vùng đặc biệt trong não có tên gọi là amygdala đóng vai trò quan trọng trong việc xử lý cảm xúc và ký ức. Khi chúng ta trải qua cảm xúc mạnh, đặc biệt là sợ hãi hoặc buồn bã, amygdala sẽ kích hoạt bộ nhớ cảm xúc và làm cho các ký ức đó được mã hóa sâu hơn. Đây là lý do vì sao bạn có thể quên mất những buổi đi chơi vui vẻ, nhưng vẫn nhớ rất rõ ngày bạn bị từ chối công việc hoặc ngày chia tay đầu tiên. Điều thú vị là, mỗi lần bạn nhớ lại một ký ức, bạn thực chất đang tái tạo lại nó, chứ không phải lấy nguyên bản như file trong máy tính. Trong quá trình gọi lại này, cảm xúc hiện tại của bạn có thể làm sai lệch hoặc củng cố ký ức ấy. Nếu bạn đang buồn, thì ký ức buồn sẽ càng hiện về rõ ràng và mang màu sắc tiêu cực hơn. Từ thời nguyên thủy, tổ tiên chúng ta cần ghi nhớ những trải nghiệm đau thương như nơi từng bị thú dữ tấn công, nguồn nước gây bệnh hoặc một loài thực vật độc hại. Những ký ức cảnh báo đó có thể cứu mạng. Ký ức vui, dẫu đáng quý, lại không mang tính sinh tồn bằng. Tin vui là chúng ta có thể huấn luyện bộ não nhớ nhiều hơn về những điều tích cực. Các chuyên gia khuyên, mỗi lần có một khoảnh khắc hạnh phúc, hãy dừng lại vài giây để thực sự cảm nhận cảm xúc, không gian, âm thanh, ánh sáng. Việc này sẽ giúp amygdala mã hóa ký ức sâu hơn. Ngoài ra, viết nhật ký cảm ơn, thực hành chánh niệm và thường xuyên kể lại những câu chuyện vui cũng là cách giúp bộ não lưu giữ niềm vui. Bạn nhớ đến những kỷ niệm buồn không có nghĩa là bạn bi quan, mà đơn giản là bộ não đang làm đúng nhiệm vụ của nó, giúp bạn học hỏi, tránh lặp lại sai lầm và sinh tồn tốt hơn. Nhưng đừng để quá khứ buồn cản bước bạn. Những ký ức ấy dù đau đớn cũng là một phần quan trọng của hành trình bạn trưởng thành. Hãy học cách trân trọng cả niềm vui và nỗi buồn, bởi chính chúng cùng nhau dệt nên tấm vải ký ức đầy màu sắc của cuộc đời bạn. Cảm ơn bạn đã xem hết video hôm nay cùng Vì Sao. Nếu bạn từng trải qua một ký ức buồn khó quên hoặc từng thắc mắc vì sao tâm trí lại hoạt động kỳ lạ như vậy, hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Đừng quên nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo.
nơi chúng ta tiếp tục khám phá những điều thú vị về bản thân và thế giới. Hẹn gặp lại bạn ở những video sau.